4,5 tỷ năm trước, trái đất là quả cầu lửa đỏ rực. Giọt mưa đầu tiên rơi xuống đá nóng, hơi nước bốc lên trắng xóa. Những cơn mưa kéo dài hàng triệu năm, đại dương nguyên thủy đã được hình thành. Trong dòng nước ấm, tế bào đầu tiên phân chia, sự sống bắt đầu. 600 triệu năm trước, sinh vật đa tế bào đầu tiên co giật trong đại dương cổ. 375 triệu năm trước, loài lưỡng cư đầu tiên bò lên bờ đá ướt át. Rừng cổ thụ khổng lồ, cây vươn cao hơn 90 mét, che phủ trái đất một màu xanh mướt. Evolution of Human Life, đây hành trình tiến hóa của sự sống con người. 150 triệu năm trước, những con bò sát khổng lồ vươn cổ cao ăn lá. Bò sát nhỏ đuổi bắt côn trùng, giọt sương long lanh trên vảy. Rễ cây cổ thụ ôm chặt đất, giữ vững hệ sinh thái thời kỳ khủng long. Hàng ngàn loài bò sát sinh sôi, rừng nguyên sinh vô cùng đa dạng. Những gã khổng lồ ăn cỏ bước đi chậm chậm, bóng đổ dài trên đồng cỏ. Thằn lằn bay lượn trên rừng xanh vô tận, thời hoàng kim của những loài bò sát lớn. Bầy thú khổng lồ băng qua sông, nước bắn lên tung tóe. Trứng nở, những cá thể bò sát bé nhỏ đang phá vỡ vỏ để đón chào thế giới. Đàn chim cổ vỗ cánh chậm chậm trong ánh hoàng hôn màu vàng cam rực rỡ. Những con bò sát nhỏ đang săn côn trùng, một hệ sinh thái cân bằng hoàn hảo. Đêm xuống, nấm phát quang làm sáng cả một góc rừng, các cá thể bò sát nằm ngủ yên bình. Khoảng 66 triệu năm trước, một thiên thạch rực lửa lao tới trái đất xanh của chúng ta. Cú va chạm kinh hoàng, bụi mù lan tỏa khắp hành tinh, kỷ nguyên của loài khủng long kết thúc. Rừng chết dần, lá xanh chuyển màu nâu khô, thế giới chìm trong bóng tối. Những loài thú có vú nhỏ cuộn tròn bên con non, lẩn trốn trú ẩn trong hang sâu. Sau thảm họa một thời gian dài, rồi những tia nắng đầu tiên xuyên qua lớp bụi mù, sự sống được trở lại. Các loài thú có vú nhỏ đa dạng lại xuất hiện trên đồng, một sự sống mới được bùng nổ. Những mầm cỏ non đang vươn lên từ mặt đất chết, với những giọt sương lấp lánh. Có nhiều cá thể đang săn côn trùng trên đồng cỏ, thế giới lúc bấy giờ thuộc về thú có vú nhỏ bé. Một loài linh trưởng cổ đại đầu tiên đậu cành cao, đôi mắt tò mò quan sát. Rừng đang được hồi sinh, cây non mọc lại, ánh sáng ngập tràn. Có một cá thể linh trưởng cổ đại nhìn xuống đất, trí thông minh sơ khai bắt đầu. Cá thể linh trưởng dẫn đầu, nhảy qua tán rừng, dưới ánh bình minh rực rỡ của châu Phi. Một cá thể linh trưởng khác khéo léo hái quả đỏ, nước ngọt nhỏ giọt. Một cá thể linh trưởng trẻ trung đu cành nhanh nhẹn, đuôi bay trong gió. Các cá thể linh trưởng đã biết chia sẻ thức ăn cho nhau, tình thân đã có sự gắn kết nhóm. Một cá thể già nhất đưa tay chỉ về phía có nhiều trái cây, chia sẻ kinh nghiệm trong nhóm. Một cơn mưa rừng ập đến, cả nhóm trú mưa dưới mái lá che tạm, họ ấm áp bên nhau. Một cá thể lớn tuổi hơn, đang dạy về cách lắng nghe tiếng gió, cảnh giác với nguy hiểm. Cả nhóm giao tiếp bằng âm thanh vui vẻ, tiếng vọng lan xa trong rừng sâu. Rừng thưa dần, cây cổ thụ đổ ngày một nhiều, không còn chỗ trú ngụ, họ phải xuống đất để sinh sống. Cả nhóm linh trưởng bước đi trên đồng cỏ, họ đang thích nghi với môi trường mới. Một cá thể cầm viên đá xoay xoay, trí tò mò đánh thức công cụ đầu tiên. Cá thể dẫn đầu nhóm đi tìm thức ăn, một sự kỷ luật và tin tưởng tuyệt đối. Họ kêu gọi nhau trên đồng cỏ, tiếng vọng vang xa. Cá thể dẫn đầu nhóm, ngồi trên mỏm đá quan sát savanna, tầm nhìn rộng mở tương lai. Có hai cá thể đang chia sẻ thức ăn, thể hiện tình bằng hữu vượt qua khó khăn. Một cá thể tung đá vui vẻ, trò chơi tiến hóa thành kỹ năng săn bắt. Có hai cá thể chạm tay dịu dàng, đây tình cảm gắn kết đồng loại. Hoàng hôn buông xuống, nhóm tìm về nơi nghỉ, bóng họ thấp thoáng trên đồng cỏ savanna.
Đêm xuống, họ ngồi sát bên nhau trong hang, hơi ấm truyền cho nhau. Cá thể dẫn đầu, dậy sớm đón ánh bình minh, đôi mắt nhìn xa xăm về tương lai. Và rồi đã có một cá thể Homo erectus đầu tiên xuất hiện, bước đi, thẳng đứng tự tin trên savanna. Nhóm có 5 cá thể, họ đang đứng bên sông, sương sớm mờ ảo phía xa xa. Một cá thể đang chế đá thành rìu, tia lửa bay ra, công cụ sẽ làm thay đổi sự sống. Một cá thể đang khéo léo đan lá thành những chiếc sọt, một trí sáng tạo sơ khai. Thiên tai, giông lốc, sét đánh trúng cây khô, ngọn lửa bùng lên làm rực sáng cả một vùng. Một cá thể dũng cảm tiến gần, lửa đã mang đến một bước ngoặt mới cho loài người chúng ta. Họ đã biết đến lửa, cả nhóm quyết tâm giữ lửa, nền văn minh nguyên thủy bắt đầu từ đây. Nhặt được thức ăn từ đám cháy, họ nghĩ đến việc nướng củ trên lửa, bữa ăn đầu tiên được nấu chín. Sinh hoạt cộng đồng, một cá thể kể chuyện về voi Mammoth bằng cách vẽ hình con voi bên đống lửa. Một cá thể khác kể về câu chuyện lợn lòi, môn nghệ thuật vẽ sơ khai ra đời. Rồi thiên tai ập đến, hạn hán khủng khiếp, sông cạn nứt nẻ, cả nhóm đối diện với lo lắng. Cá thể dẫn đầu đi lại trên đồi cao quan sát, quyết định dẫn nhóm di cư tìm nơi ở mới. Người dẫn đầu chỉ tay về hướng xa xa, kinh nghiệm sống đã cứu cả nhóm. Họ đã tìm thấy một vũng nước, sự hòa bình hiếm thấy, người và linh dương cùng uống chung. Họ đã ghi dấu bàn tay trên vách hang nơi họ đến, một di sản mà 40.000 năm sau vẫn còn. Họ đang dạy nhau cách quan sát thời tiết, một môn khoa học sơ khai của loài người. Cả nhóm vượt khó cùng nhau, bụi bay mù mịt, nhưng ánh mắt vẫn kiên cường. Và rồi, thung lũng xanh hiện ra, phần thưởng cho ý chí bất khuất, họ ôm nhau trong vỡ òa cảm xúc. Sau những cơn hạn hán, rừng được hồi sinh, mưa đã về, cây non bung lá xanh mướt. Từ cú nhảy của linh trưởng đến bước chân của người Homo erectus, lửa đã bùng lên, một quá trình tiến hóa của tổ tiên loài người. Từ cho tàn của sao băng, từ ngọn lửa đầu tiên, từ bàn tay vẽ trên hang đá, chúng ta đã về nhà, và giờ chính là lúc giữ lấy ngôi nhà này. Cây cổ thụ lại đổ trong nước mắt. Chúng ta hãy cùng các em nhỏ của châu Phi đặt cây non vào đất, hãy gieo những hạt mầm hy vọng cho một tương lai tốt đẹp. Protect the Green Forest, hãy bảo vệ rừng xanh ngay hôm nay. Respect the life of all species, và hãy tôn trọng sự sống của muôn loài. Nhịp đập rừng xanh, nhịp của con tim chỉ còn đập mỗi khi được bảo vệ. Rừng xanh là lá phổi, là trái tim chung cho cả nhân loại và muôn loài, hãy yêu quý và bảo vệ nó. Từ loài linh trưởng đến người Homo erectus, họ đã là quá khứ và họ cũng chính là tổ tiên của loài người chúng ta ngày nay. Rừng xanh chỉ còn sống và vang vọng khi chúng ta bảo vệ nó. Hãy đăng ký kênh để cùng chúng tôi giữ nhịp đập rừng xanh. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng nhịp đập rừng xanh vì một trái đất mãi xanh.